Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Ngày tận thế đế. Đồ vật cuối cùng mà mỗi người chạm tay vào sẽ trở thành vật phẩm dị năng của bản thân. Và thứ cuối cùng tôi chạm vào là điện thoại di động. Đói bụng quá. Một trong những món đồ trong nhóm tôi có thể biến ra thức ăn ngon, nhiệt độ cực lạnh. Vật phẩm của tôi có thể biến ra thiết bị giữ ấm. Thầy ma đến sẽ không sợ. Bởi vì tôi có phần mềm diệt 6 rút. Mình trọng sinh rồi. Trở lại 1 tiếng trước khi tận thế. Không kịp suy nghĩ, tôi đi thẳng đến cửa hàng gần nhất. Lúc mở tài khoản thanh toán trên điện thoại ra, nói rất nhanh. Tôi cần chiếc điện thoại mới nhất, dung lượng lớn nhất. Không cần xem giá. Nhanh nhé, cảm ơn. Nhân viên bán hàng cười tê tết, nhiệt tình đưa chiếc điện thoại mới cho tôi. Ngay khi tôi muốn thanh toán, một cánh tay đã cướp lấy chiếc điện thoại cũ của tôi. Tiểu Anh Ngư, đầu óc cô hỏng rồi phải không? Lương 1 tháng của cô bao nhiêu? Mua điện thoại đắt tiền như vậy làm gì? Quay đầu lại nhì, là bạn trai của tôi, Lý Phú Quý và đồng nghiệp nữ Liễu Như Yên. Cũng là kiếp trước, hai kẻ tiện nhân đó đã đẩy tôi vào đám thây ma. Nhìn thấy đây không phải là lúc để tranh cãi, tôi kiềm nén cơn giận của mình lại, cố gắng bình tĩnh. Lý Phú Quý, tiền của tôi tiêu như thế nào không liên quan gì đến anh, thế thì đâu được. Cô phung phí tiền bạc quá. Sau này làm sao có thể giúp tôi mua nhà xe đây? Chẳng lẽ cô muốn tôi nuôi cô? Tôi phải thay cô giữ tiền mới được. Tôi lập tức phản bác. Bây giờ, chúng ta chia tay đi, mau trả điện thoại đây. Lý Phú Quý không khỏi sửng sốt, sau đó tức giận. Chỉ vì muốn mua điện thoại mới mà chia tay với tôi à? Tiểu Anh Ngư không ngờ cô ham hư vinh như vậy. Cô xem Liễu Như Yên người ta kìa, cần kiệm giản dị, còn không bao học hỏi. Liễu Như Yên nũng nịu bên cạnh anh ta nói. Anh Phú Quý, anh đừng nói chị Anh Ngư nữa. Không phải chị ấy làm chung công ty với anh à? Không hiểu anh đi làm cực khổ như vậy. Tất nhiên sẽ không quan tâm đến anh như em rồi. Tôi đảo mắt. Đột nhiên nhớ ra chỉ còn 30 phút nữa là đến tận thế. Quá lời đôi con nên tôi đã giật lấy lại điện thoại của mình. Sau đó thanh toán về nhà. Sau khi về đến nhà, tôi lập tức cài đặt tất cả phần mềm thường sử dụng vào trong điện thoại và tất cả trò chơi tôi thích. Tôi đều đã tải xuống. Sau khi tôi cài đặt xong tất cả, chỉ còn 1 phút nữa là đến tận thế. Âm thanh máy móc quen thuộc lại vang lên vào lúc này. Ngày tận thế đế, trước khi thời gian đếm ngược kết thúc, đồ vật cuối cùng mà mỗi người chạm tay vào, nó sẽ trở thành vật phẩm dị năng. Âm thanh cơ học vang lên văng vẳng qua tai tôi. 59, 58, 57, 56 tôi cầm chắc điện thoại. Lòng bàn tay tôi bỗng bị phòng thấp nặng, cửa sổ mở. Tôi mơ hồ có thể nghe thấy ai đó hét lên ở tầng dưới. Đây là trò đùa của chương trình. Tập kỹ nào kết hợp với đài phát thanh vậy? Chắc là thủ thuật dọn hàng của siêu thị gần đó nghĩ ra đó. Không cần biết, tôi gấp đi làm rồi. Nhưng nếu đó là sự thật thì sao? Đừng chơi điện thoại nữa. Nhanh chóng đi tìm đồ vật có tính năng tấn công đi. 5, 4, 3, 2, 1. Khi đếm ngược kết thúc, một luồng năng lượng dâng trào lập tức tràn vào cơ thể tôi. Điện thoại vẫn còn im ắng trong tay tôi. Tim tôi động đậy một lát. Ngay sau đó màn hình điện thoại trôi nổi trong không trung. Điện thoại của tôi thực sự thức tỉnh thành vật phẩm dị năng rồi. Tôi thử thăm dò một lát. Sau đó tiện tay đặt một cốc trà sữa. Giây tiếp theo, tất cả các loại trà sữa thình lình rơi xuống trước mặt tôi. Trong khi đó, bên cạnh ứng dụng xuất hiện một dòng chữ nhỏ, số lần sử dụng trong ngày mồng 1%. Tôi phấn khích cảm thán, cái này đúng là tuyệt vời. Những người chưa từng trải qua tận thế chắc chắn không hiểu, có thể ăn uống đầy đủ là chuyện quan trọng hạnh phúc biết bao. Lúc này Lý Phú Quý gửi sáo đi ông mời tôi. Ngay khi kết nối, anh ta không thể chờ thêm mà chỉ đạo tôi. Nhanh lên, quay camera một vòng quanh phòng đi. Không rõ anh ta định làm gì. Sau khi làm theo, tôi liền nghe được đầu dây bên kia có tiếng cười đắc chí. Tiểu Anh Ngư, sao trong phòng cô ngoài trà sữa ra chẳng còn gì nữa vậy? Tôi nói cho cô biết, ngay cả khi chúng ta có dị năng, động vật bên ngoài nhất định sẽ biến dị. Bây giờ cho dù đi ra ngoài tích trữ hàng cũng không kịp. Có vẻ như anh có nhiều thức ăn nhỉ? Lý Phú Quý quay camera dạo quanh phòng một lượt. Cũng nhờ có cô. Lần trước không phải cô nói thay đổi địa chỉ đồ ăn nhẹ đến chỗ tôi hay sao? Với số thực phẩm này, tôi có thể sống sót ít nhất nửa tháng. Cho nên anh gọi điện cho tôi là muốn chia phần à? Cô mơ đi. Bỗng dưng Liễu Như Yên xông vào trong ống kính. Ai cho cô chia tay với người đàn ông tốt như anh Phú Quý? Bây giờ, đừng mong anh ấy bảo vệ cô. Và cũng đừng mong chúng tôi chia thực phẩm cho cô. Cô ta lại cười kênh kiệu. Vật phẩm dị năng của chúng tôi chính là dao làm bếp và bật lửa. Của cô là gì? Tôi nhìn xung quanh. Bịa đại ra một vật phẩm. Lúc âm thanh kỳ lạ vang lên thì tôi đang ngủ. Vì vậy, tôi mới động vào cái gối. Tiếng cười khinh miệt của Liễu Như Yên lại vang lên. Gối, vật phẩm dị năng của cô lại là cái gối á? Cô ta còn định mở miệng chế giễu gì đó nữa, nhưng xào đi ông đã tự động ngắt ngang. Tôi bị kéo vào một nhóm. Trông nó chẳng giống một nhóm bình thường, bởi vì số lượng người đã tăng vọt.
vượt quá 10.000 người, và tên nhóm là nhóm thông báo chính thức của Ngưu Ngưu Thị. Có khi nào vật phẩm dị năng của ai đó liên quan đến giao tiếp không? Sau đó, phát biểu của trưởng nhóm đã xác nhận suy đoán của tôi. Chào mọi người, tôi là Lý Đại Tráng từ bộ phận tuyên truyền thị trường Ngưu Ngưu. Vật phẩm dị năng của tôi là về chức năng giao tiếp. Có thể kéo những người trong phạm 6 tiểu khu thành một nhóm để dễ dàng đăng thông báo chính thức, để mọi người cập nhật thông tin mới nhất bên ngoài. Bởi vậy mới thêm mọi người vào đây. Có một đồng nghiệp vào cuối giờ đếm ngược đã tình cờ cầm được đơn giao hàng. Vì vậy, anh ta có thể đặt hàng chính xác theo tên. Vì vậy, bây giờ xin vui lòng sửa lại. Đặt tên là tên riêng của bạn cộng với các vật phẩm dị năng. Ví dụ Trương Tam cái búa, mỗi người đã thay đổi xong biệt danh sẽ có được vật tư đơn giản do Ngưu Ngưu Thị cung cấp. Mọi người đừng hoang mang. Chúng tôi nhất định sẽ cố gắng hết sức để đảm bảo nguồn cung cấp. Dự kiến sẽ được cung cấp 3 ngày một lần. Mọi người lần lượt đổi tên. Tôi nghĩ một chút, thay đổi biệt danh thành Tiểu Anh Ngưu cái gối. Chưa đầy mấy giây, một gói đồ siêu thị xuất hiện. Tôi nhìn một chút, là một hộp mì ăn liền, mấy chai nước và một ít trái cây và rau quả. Ngày tận thế đế, đồ vật cuối cùng mà mỗi người chạm tay vào sẽ trở thành vật phẩm dị năng của bản thân. Và thứ cuối cùng tôi chạm vào là điện thoại di động. Đói bụng quá. Một trong những món đồ trong nhóm tôi có thể biến ra thức ăn ngon, nhiệt độ cực lạnh. Vật phẩm của tôi có thể biến ra thiết bị giữ ấm. Thầy ma đến sẽ không sợ. Bởi vì tôi có phần mềm diệt 6 rút. Tôi nghĩ một chút, cuối cùng thay đổi biệt danh thành Tiểu Anh Ngưu cái gối. Lúc này, Liễu Như Yên không thể chờ đợi anh cùng tôi và quản trị viên. Năng lực dị năng của một số người là để gây cười à? Dị năng cái gối là quái gì nữa? Có thể giữ ấm hơn không? Cho tôi hỏi người phụ trách. Những người sở hữu vật phẩm dị năng không có công dụng cũng đáng được phân bổ tài nguyên à? Lý Phù Quý cũng xuất hiện nói. Thầy ma ngày tận thế có thể xuất hiện bất cứ lúc nào. Sau này đánh quái, chắc chắn còn phụ thuộc vào những người có vật phẩm dị năng có tính tôi đề nghị dựa theo mức độ lợi hại của dị năng mà phân phối vật tư. Sau chút thời gian yên tĩnh thì bản chất ích kỷ của con người sẽ lộ rõ. Không ít người phụ họa, nói đúng đấy. Ai đóng góp nhiều thì nhận nhiều. Nếu không chúng ta đánh quái vất vả như vậy. Đến lúc đó không còn sức lực thì sao? Phân phát vật tư cho những kẻ vô năng cũng được. Nhưng họ lấy bao nhiêu thì nên cho chúng tôi gấp đôi. Quản lý Đại Tráng không biết bận cái gì nữa. Anh ấy không trả lời lại ngay. Tuy nhiên, lúc này, một số gợi ý mới xuất hiện trong nhóm. Vương Hiểu như dép lê cố gắng sửa tên không thành công. Trừ điểm tích lũy 1 điểm. Còn lại 9 điểm. Dương Cương cố gắng sửa tên không thành công. Trừ điểm tích lũy 1 điểm. Còn lại 9 điểm. Nhờ gia chủ nhóm cai. Chỉ có thể sửa biệt danh đúng 1 lần. Ngăn người khác thay đổi các vật phẩm dị năng. Nhưng điểm tích lũy này là cái gì? Tiếp theo, có ai đó đang muốn nhắm vào tôi. Là cô đã đắc tội với Liễu Như Yên có phải không? Ân oán giữa các người với nhau có thể giải quyết riêng được không? Bây giờ làm liên lụy đến chúng tôi. Không có người giữ dị năng tấn công đây. Cô tự giải quyết đi. Đừng làm phiền chúng tôi. Tự thoát nhóm đi. Tôi cảm thấy khó hiểu. Tôi gây sự đắc tội với ai? Tôi đang định phản đòn lại. Lúc này quản trị viên lên tiếng. Mọi người đều có quyền phân phối hàng hóa bình đẳng. Xin đừng khiêu khích trong nhóm. Người 6 phạm lập tức bị đuổi khỏi nhóm. Mỗi người có điểm tích lũy là 10 điểm. 6 phạm sẽ bị trừ. Đóng góp có thể thêm điểm. Sau này có thể dùng để đổi hàng. Cũng như vũ khí. Trong nhóm lại yên tĩnh. Có người cẩn thận hỏi. Quản trị viên. Chúng tôi có thể tự đi mua hàng không? Về nguyên tắc, dịch vụ Ngưu Ngưu không hạn chế tự do của mọi người. Nhưng theo thông tin đáng tin cậy, bên ngoài không an toàn. Lời khuyên của chúng tôi là cố gắng tránh ra ngoài. Thoáng chốc có chút buồn bã. Không ai ngờ chỉ trong nháy mắt đã trở thành tận thế. Và không ai giải thích được nỗi buồn đang bao trùm khắp trong nhóm. Tôi nhìn ra ngoài cửa sổ. Bây giờ là 8 giờ rưỡi tối. Suy nghĩ một lát, tôi vẫn quyết định trò chuyện với quản trị viên. Nhiệt độ sẽ giảm từ 9 giờ tối. Mỗi tiếng giảm 15 độ. Cô có thể thông báo cho mọi người thực hiện các biện pháp giữ ấm. Quản trị viên lập tức gọi cho tôi cuộc gọi thoại. Giọng nói khó giấu được kích động. Xin hỏi vật phẩm dị năng của cô có liên quan đến tiên tri không? Lý do tôi biết điều này là vì tôi là người tái sinh. Nhưng có một lý do khác để biết rõ như vậy. Hệ thống của điện thoại nào mà không có chức năng thời tiết chứ? Tôi phủ nhận anh ta. Cũng không phải, chỉ là tình cờ biết phương diện thời tiết thôi. Nhiệt độ sẽ giảm xuống âm 80 độ trong 3 ngày đầu tiên. Ngày thứ tư bắt đầu lại vào chế độ nhiệt độ cao. Trong 3 ngày liên tiếp, nhiệt độ tăng lên đến 78 độ. Ngày thứ 7 là mưa lớn. Tạm thời tôi chỉ có thể nhìn thấy 1 tuần. Rất cảm ơn thông tin của cô. Nếu xác nhận là thật, tôi sẽ lập tức thêm điểm cho cô. Rất nhanh sau đó, anh ta chuyển thông tin vào nhóm và nói với mọi người rằng những thông tin này đều là tôi cung cấp. Ngoài ra, xem xét nhu cầu trao đổi vật liệu cũng thêm nút trao đổi trong nhóm. Trong nhóm có thể tự do giao dịch. Nhiều người cảm ơn tôi. Hầu hết mọi người đều có chăn bông dày.
Và quần áo ấm trong nhà, chỉ có một số ít vừa đến chợ Ngưu Ngưu thì vẫn chưa mua được. Sau đó đăng thông tin mua hàng trong nhóm. Tôi trả 20.000, mua 2 giường chăn bông trên 10 cân, 2 cái áo cô tông dày. Tôi thì 3 chai nước và bánh mì. Thịt bò khô chờ đổi một bộ cô tông dày. Tôi vốn định không để tâm gì nhiều, nhưng một trong những tin nhắn đã thu hút sự chú ý của tôi. Các chú gì ơi, nhà cháu chỉ có cháu với bà. Nhà cháu không có chăn dày. Tiền tiêu vặt tiết kiệm được tổng cộng 145 tệ. Ai có thể bán cho cháu một chiếc chăn dày không? Tôi nhìn vào trang bạn bè của cậu ấy. Sau khi xác nhận thông tin, tôi gõ vào điện thoại bảo: vậy cậu gửi định vị cho tôi nhé. Bên kia hết sức vui mừng cảm ơn tôi. Cảm ơn chị nha. Cảm ơn chị ạ. Rất nhanh bên dưới có thông tin khác bật lên. Người đẹp, chăn cô bán cho cậu bạn đó rẻ vậy. Tôi ra giá 520, bán cho tôi một ít với. Tôi trả 1.000. Lúc này Lý Phú Quý lại nhảy ra ngoài lên tiếng: Tiểu Anh Ngưu, vật phẩm dị năng cái gối của cô chắc không phải là có thể biến thành gối hoặc chăn bông à? Muốn nhân cơ hội để lăn giá gối nằm lên mọi người đừng để bị cô gái này lừa. Rõ ràng là dị năng gối, sao đột nhiên lại biết thông tin thời tiết của một tuần? Rõ ràng là lừa lọc, còn cả tin nhắn giúp đỡ vừa rồi và sau đó tăng giá. Chắc chắn là cô ta tự biên tự diễn rồi. Nhiều người đã tin lời của Lý Phú Quý. Trong nhóm liên tiếp xuất hiện mấy người mắng chửi tôi. Không phải đó chứ chị gái, chị có lương tâm không? Đã là tận thế rồi mà cô còn muốn vét sạch tiền của à? Nếu có thời tiết cực lạnh, cô có thể tử tế bán chăn với giá 100 tệ vậy à? Cô đùa ai đấy, làm ơn mắc oán. Tôi có lòng nhắc nhở thời tiết cho họ, để họ đề cao cảnh giác. Vậy mà tôi còn lãnh phải một tràng chửi bới ác ý. Tôi có thể chịu được sự tức giận đó. Tôi gõ trả lời vài chữ. Nói như thể tôi cầu xin mấy người mua vậy. Tôi đã nhắc rồi, tin hay không thì tùy. Còn những người nói tôi lừa lọc thì đừng có mua chăn bông đấy nhé. Tôi muốn xem đến lúc đó là miệng của các người cứng hay là cơ thể của các người bị đông cứng hơn. Mấy người đó rất có khí phách mà nhắn thẳng lên nhóm: được, chúng tôi không mua. Được lắm, đợi đến khi bị đông cứng lại thành tảng băng thì có còn khí phách nữa không? Một lát sau, tin nhắn nhắc có bạn bè mới thêm vào. Tôi đã đồng ý. Thì ra là cậu bé vừa rồi. Cậu ấy lịch sự chào hỏi xong nhanh chóng chuyển tiền cho tôi. Chị ơi, chị ở đâu? Tôi ngạc nhiên hỏi cậu ấy, trong nhóm đều nói tôi như vậy. Cậu không sợ tôi lừa cậu à? Không sợ, bà em lớn tuổi rồi. Em không thể mạo hiểm. Đúng là con cháu hiếu thảo. Tôi bảo cậu bé gửi cho tôi địa chỉ. Còn tôi thì không nhận tiền. Em cứ giữ tiền này đi, chờ ngày tận thế kết thúc, em có thể mua chút đồ ăn. Sau khi gửi địa chỉ, cậu bé cảm ơn tôi không ngớt. Tôi mở trang kho báu của phần mềm. Ở trên hiển thị số lần sử dụng là 0. Nhưng khi tôi chọn xong, khi nhập địa chỉ của cậu bé vào chăn, hệ thống lại phát ra báo động, nhắc nhở trình tự bị sai. Tôi sửng sốt, lại định chọn địa chỉ của riêng tôi. Một giây sau, chiếc chăn liền xuất hiện trước mặt. Trang kho báu hiển thị số lần đã sử dụng là 1. Và một dòng chữ nhỏ, phần mềm hack siêu mạnh. Chỉ sử dụng cho bản thơ, cảm ơn vì đã phối hợp. Tôi nhanh chóng chấp nhận thiết lập này. Đau đầu nhìn vào chiếc chăn bông bên cạnh. Cái này chắc là nên gửi qua cậu bé đi. Nhưng nên dùng ứng dụng nào đây? Khi tôi chuẩn bị sử dụng chức năng giao dịch nhóm, đột nhiên lóe lên một ý tưởng. Tôi gọi dò xét một chút. Bạn học Tiểu Bố, chào cô, tôi đây. Một đạo ảnh của cô máy trí tuệ nhân tạo hiện ra. Phần mềm nào có thể giúp tôi tặng chăn của mình cho người khác nhỉ? So với các tính năng giao dịch bổ sung trong trò chuyện nhóm, tôi tin vào phần mềm điện thoại của mình hơn. Chờ một chút, bạn học Tiểu Bố đang kiểm tra giúp cô đây. Cô có thể sử dụng chức năng gửi thư trên điện thoại của mình. Tôi mở ra xem, ngạc nhiên khi thấy có một ứng dụng nào đó thật sự có chức năng gửi hàng. Tôi đã thử gửi đi, lại giây điện thoại về phía chăn bông liền biến mất. Giây tiếp theo, cậu bé gửi tin nhắn thoại, giọng nói đầy phấn khích: chị ơi, em thấy rồi, quá đỉnh luôn, chiếc chăn bông này đã xuất hiện ở nhà em rồi, chị lợi hại quá. Tôi cười, nhận được thì tốt rồi. Sau khi nhắn xong, tôi lại dùng phần mềm khác đặt cho mình một hộp thức ăn lớn. Đầu tiên là trà sữa nóng, tất cả các loại hương vị. Sau khi đặt hàng tôi thấy chỉ cần là đơn hàng của cùng một nhà, cho dù đặt bao nhiêu, thì số lần sử dụng trong ngày chỉ tính là 1 lần. Mỗi loại trà sữa tôi uống một ngụm. Không ngờ, tôi là nhân viên văn phòng 996 đã dũng túi vậy mà. Giờ lại được đặt đủ thứ trà sữa. Nhưng trà sữa thôi làm sao đủ. Nhớ lại trước đây vì làm thêm giờ và thiếu tia, nên đành gác lại kế hoạch thưởng thức mỹ vị nhân gian. Vì vậy, tôi đã thử chọn một quán giao đồ ăn ở khu vực khác. Mùi thơm cứ nghi ngút, cừu nướng dầu còn đọng lại, rơi xuống bàn ăn tôi đầy quyến rũ. Không thể thiếu món lẩu yêu thích và tôm càng mù tạt. Tôi nhìn một bàn đầy thức ăn, cảm động muốn khóc. Bữa tối này dạ dày tôi đã được giải quyết bằng mỹ vị toàn quốc. Tôi nằm thoải mái trên ghế sofa,
Tiện tay mở tin nhắn trong nhóm lên xem, hầu hết đều rất thô sơ. Chỉ có một cái là khoe khéo, không biết khi nào mới có thể ra ngoài. Chỉ có thể tiết kiệm thôi. Vậy mà hình gửi lại là tôm hùm qua hoàng đế, gan ngỗng các kiểu. Tốt, tôi đã sao chép hình ảnh. Đặt hàng hỏa tốc, xem số lần đã là 15/100. Bỗng dưng, tôi hiểu được nỗi khổ của người giàu trước tận thế. Ăn không hết, cơ bản ăn không hết, người đó còn khoe nội thất trong nhà. Kim Bích Huy Hoàng đều tiết lộ thông tin giàu có. Nhân tiện cũng gửi cả kho trữ đồ của mình. Nguyên liệu phong phú, đủ để khiến người trong nhóm ghen tị đến đỏ mắt. Tôi lắc đầu, tận thế còn khoe mẹ bản thân. Theo lý mà nói, người trong nhóm thức tỉnh dị năng lợi hại chắc không ít đâu. Nhưng hầu hết có thể giống tôi. Khi ghi chủ tên đều chọn che giấu đi năng lực của bản thân, để không bị kẻ khác sinh lòng tham. Trong nhóm im lặng vài giây, quả nhiên có người đã lên tiếng, vị anh em này. Trong nhà anh dư giả nhỉ, không biết địa chỉ ở đâu, đợi sau tận thế có tiện cho tham quan không? Người đó liền quăng địa chỉ ra. Anh bạn tốt, đây là khu biệt thự sang trọng nhất. Có người tưởng tôi có nhiều tiền mà ngốc. Nói thật cho các người nhé. Khi thời gian đếm ngược kết thúc, tôi cầm sổ đỏ nhà đất. Căn biệt thự này ai cũng biết tôi là chủ nhân. Người ngoài không sợ chết có thể thử xem. Có lẽ là sợ chúng tôi không tin. Anh ta còn gửi đoạn camera giám sát. Có một con lợn rừng chạy xông vào tay nắm cửa. Điện lóe lên. Lợn rừng lập tức bị cháy đen. Người trong nhóm lập tức khen ngợi. Người giàu có suy nghĩ khác với chúng ta. Bái phục, sớm biết tôi cũng lấy sổ đỏ rồi. Người ta là biệt thự. Sau khi thức tỉnh trở thành vật phẩm dị năng đẳng cấp, có thể giống như căn nhà bình thường của chúng ta à? Một lát sau lại có người hỏi. Mọi người có cảm thấy hình như lạnh hơn lúc nãy một chút không? Có chút lạnh thật, không lẽ giống cô ấy nói nhiệt độ sẽ giảm xuống âm 80 độ phải không? Vậy chúng ta thực sự phải cảm ơn vạn lần vì lời nhắc nhở kịp thời của chị gái. Liệu như Yên chịu không nổi cảnh người ta khen tôi? Có chút kiến thức cơ bản được không? Vào ban đêm, nhiệt độ sẽ giảm xuống. Lúc này Lý Phú Quý cũng nhảy ra nói, cái cô Tiểu Anh Ngưu này là bạn gái cũ của tôi. Chỉ là con công nhân, lương thấp đến mất mặt. Hôm nay cô ta lại mua chiếc điện thoại mới nhất. Chắc là lúc này đang thiếu tiền, chỉ muốn lừa gạt mọi người thôi. Hóa ra là như vậy, dã tâm thế ư? Đồ vô tâm. Tôi lười cãi nhau với họ, bởi vì tôi đang bận đặt hàng máy phát điện. Máy sưởi, điều hòa không khí và các thiết bị sưởi ấm khác. Bây giờ có một vấn đề mới phát sinh, nhiều đồ như vậy trong nhà không còn chỗ để thì sao? Lúc này, robot tiểu bố tự động được triệu hồi. Phát hiện có trò chơi cài đặt trên điện thoại của cô. Mô phỏng âm thanh meo meo. Mở trò chơi có chức năng phòng ốc hợp thành. Sau khi cô trang trí xong ngôi nhà bên trong game, nhấp vào sử dụng là có thể áp dụng cho đời thực. Tôi kinh ngạc với món quà bất ngờ lớn này. Sau khi phản ứng, ngón tay tôi thao tác trong trò chơi. Chẳng bao lâu tôi đã xây được căn biệt thự mơ ước bên trong game. Sau đó nhấn nút sử dụng. Phòng khách hiện ra, giống hệt biệt thự trong game. Nó đã thay thế căn phòng cũ của tôi. Trang hiển thị số lần trang trí trong ngày là 1%. Tôi không nhịn được mà rưng rưng. Ai mà có ngờ tôi phải tàn tiện, mắc nợ khổng lồ mới mua được một căn nhà nhỏ. Chớp mắt liền biến thành căn biệt thự mà trước đây tôi không dám nghĩ đến. Lại còn có thể nâng cấp miễn phí. Còn chờ gì nữa, tôi nhanh chóng sắp xếp các loại thiết bị giữ ấm, làm mát với chống côn trùng, phát hiện tấn công và phòng thủ trong nhà. Đến nửa đêm, tôi thưởng thức các món ăn trước mặt. Nào là nồi lẩu và thịt nướng thơm. Tôi liếc nhìn sương mù bên ngoài cửa sổ, thuận miệng hỏi bạn học tiểu bố nhiệt độ bây giờ. Lúc này ngoài trời âm 30 độ, trong nhà 20 độ. Mở tin nhắn nhóm đã thấy nháo nhào. Liệu như Yên đều nghe răm rắp lời của cô gái này thôi. Chúng tôi mới không chuẩn bị gì để giữ ấm. Gia đình 4 người chúng tôi bây giờ đông cứng đến mức miệng không mở được. Cô mau ra khỏi đây đi, cô phải cho chúng tôi một câu trả lời. Tuy nhiên, Liệu Như Yên và Lý Phú Quý như con rùa rụt cổ, không nói gì. Lúc này, quản trị viên nhảy ra. Theo thông tin chính xác thu được từ các nguồn khác, nhiệt độ đúng như lời Tiểu Anh Ngưu nói, sẽ tiếp tục giảm. Mọi người chú ý giữ ẩm nhé. Nút trao đổi trong chức năng nhóm không có giới hạn sử dụng. Mọi người có thể tự do giao dịch. Ngay lập tức, hệ thống nhắc nhở điểm nhóm của Tiểu Anh Ngưu tăng 20 điểm. Trước mắt là 30 điểm. Cơ quan chức năng đã xác nhận. Trong nhóm lại ồn ào thêm. Vô số người hỏi tôi còn chăn dư không. Một số người thậm chí còn gửi như một bài tiểu luận, khóc lóc hiểu nào là nhà có người già, trẻ nhỏ trông thật đáng thương. Nhưng tôi nhận thấy mức độ ác ý. Bên dưới hộp thoại, tôi chỉ biết phần mềm xã hội có độ thân mật. Hóa ra sau khi dị năng hóa thông minh như vậy, trên đó còn có hướng dẫn hỗ trợ. Mức độ ác ý từ 0 đến 60 có thể giao tiếp bình thường. Hơn 60 khuyên bạn nên tránh xa. Tôi nhìn lại cậu bé trước đó. Mức độ ác ý là 0, còn những người luôn dùng những lời có cánh tâng bốc tôi. Mức độ ác ý lại vượt quá 70. Nhìn kỹ vào, không phải đó là biệt danh của người trước đây từng mắng chửi tôi còn nói kiên quyết không mua chăn bông. Tôi lập tức từ chối thẳng, xin lỗi. Chăn chỉ đủ cho tôi sử dụng.
Dù có muốn giúp cũng bó tay, mấy người kia liền lật mặt, tức giận mắng tôi keo kiệt. Mà lúc này Lý Phú Quý cũng ló mặt gọi điện cho tôi. Tiểu Anh Ngưu, nếu cô tặng tôi mấy chục cái chăn gối, tôi sẽ làm lành với cô, cũng không để bụng chuyện cô ham hư vinh nữa. Tôi chậm rãi nói. Anh lấy liêm sỉ đâu ra? Anh nghĩ tôi đưa anh à? Được, tôi thấy rõ bộ mặt cô rồi. Tôi không lấy không đâu. Tôi dùng 8 ổ bánh mì và 2 chai coca, đổi 10 mấy cái gối với chăn. Vậy được rồi chứ? Nhanh lên đi, anh ta mặc định tôi không thể từ chối. Vậy chỉ còn một con gà quay thôi. Sao mà vượt qua được chuỗi ngày lạnh cóng cực điểm này chứ? Chỉ 3 ngày thôi, nói kiểu gì cô vẫn có lời đấy. Bên kia không ngừng cảm giảm. Không được, nghĩ kiểu gì tôi cũng lỗ. Tôi sẽ cho cô một ổ bánh mì và một chai coca. Cô mau gửi chăn gối đến đây. Bên này tôi sắp chốt cóng rồi. Tôi khinh, những gì tôi giày có mua giờ lại đem đi đổi à? Anh làm như vậy chỉ khiến tôi thấy rẻ tiền thôi. Tôi xem xét lại hệ thống phòng ngự của biệt thự. Tôi chụp lại ảnh của lẩu, thịt nướng với trà sữa trái cây cùng tất cả các loại đồ ăn ngon đều chụp ảnh gửi qua anh ta. Chị đây có đồ ăn nhé. Quả nhiên đầu dây tôi nghe được Lý Phú Quý kinh ngạc. Tiểu Ngư, sao cô có nhiều thức ăn thế? Còn nhà cô nữa, sao lại trở thành biệt thự? Tôi chỉ trả lời, rồi. Không liên quan gì đến anh. Lý Phú Quý nhanh chóng trở mặt thành bộ dạng nịnh nọt. Anh Ngưu, trước đây là anh không tốt, em là người anh yêu nhất. Trước đây anh giận không phải vì không cho em mua điện thoại, mà là nghĩ anh phải là người mua tặng em mới đúng. Tôi nghe anh ta nói nhảm, cười như không cười. Vậy hả? Vậy anh giải thích thế nào về Liễu Như Yên luôn kè kè với anh? Dường như tôi nghe thấy tiếng Lý Phú Quý đẩy Liễu Như Yên ra xa. Ở đầu dây bên kia, anh ta đẩy mạnh đến mức nghe được tiếng rầm. Nhưng mà Liễu Như Yên dám tức chứ không dám hò hé. Vội vàng xin lỗi chị Anh Ngưu. Giữa em và anh Phú Quý chỉ là mối quan hệ đồng nghiệp bình thường thôi ạ. Chị đừng hiểu lầm. Giọng nói tham lam của Lý Phú Quý lại vang lên. Anh Ngưu, em cho anh chút đồ ăn với thiết bị sưởi ấm được không? Em tốt nhất rồi không phải đàn ông mà cũng làm nũng. Tôi gác máy ngay. Đột nhiên bên ngoài có tiếng hét. Tôi vội vàng đi đến bên cửa sổ xem. Không ngờ giữa trung tâm yên tĩnh, xác sống lại xuất hiện. Nhiều người gửi sáo đi ông quay được vào nhóm. Xác sống đột biến chạy loạn trên đường phố, nhìn thấy người thì cắn bừa. Trong nhóm lập tức hoảng loạn. Điều đáng sợ hơn là những gì mà quản trị viên gửi tiếp theo. Xác sống là do con người biến dị, nghĩa là chúng cũng nắm giữ vật phẩm dị năng của nhân loại. Vì vậy, từ giờ trở đi, mọi người cố gắng tránh giao dịch, ngăn chặn một số thây ma thông qua giao dịch, biết vị trí cụ thể, giống như xác nhận lời của quản trị viên. Trong nhóm lập tức có người gửi tin nhắn, cứu với. Cô gái này là một thây ma. Cô ta đang ở phòng khách nhà tôi, vừa múc băng bảo mẫu của chúng tôi, ai đó cứu chúng tôi với. Mọi người trong nhóm hoảng loạn. Sao cô ta vào nhà được? Hình như cô ta có dị năng liên quan đến định vị. Chúng tôi chỉ trao đổi đồ với cô ta. Cô ta sắp đến cửa nhà tôi. Lúc đó không biết có thây ma, nên không nghĩ nhiều mà mở cửa. Tôi thấy cô ta chạy vào phòng khách, mở mồm là kén đứt người bảo mẫu ngay. Quản trị viên lập tức nói, chúng tôi đã phái người qua rồi, các người mau kiếm chỗ ẩn nấp đi, dùng thứ gì đó chặn cửa trước. Tôi thì nói nhẹ một câu, bây giờ dù có mở cửa cũng không sợ, rất an toàn, đừng làm loạn nữa. Xác sống ở phòng khách nhà anh lại bắt người ta ra ngoài, muốn hại chết cô ấy sao? Gối và chăn đều không cho người của chúng tôi, quả nhiên là không có lương tâm. Tôi không vội nói tiếp, bởi vì thây ma đó bây giờ đang gõ cửa nhà tôi đây. Vốn dĩ hệ thống phòng thủ của nhà này vốn rất mạnh, xác sống không thể vào được, nhưng hắn liên tục gõ cửa, thực sự làm phiền tai tôi. Thế là tôi đành phải mở cửa, sử dụng phần mềm chống sáo giúp để diệt thây ma, nhẹ nhàng nhấn phím loại bỏ. Xác sống lập tức biến mất. Ngày qua ngày, hàng hóa gửi đi trong dịch vụ ngư ngày càng ít. Trong nhóm vẫn còn rất nhiều người gửi hình bánh bao khô khốc, nước đã mở từ lâu, vụn bánh quy rơi xuống đất cũng phải nhặt lên. Tuy nhiên, người giàu đã khoe giấy chứng nhận bất động sản lại tiếp tục gửi hình một mâm mỹ vị. Mọi người ngoài ái mộ, ghen tị, thù ghét có người bắt đầu có ý đồ xấu. Vào một buổi chiều, tôi đột nhiên nhận được tin nhắn của người giàu trong nhóm. Mọi người cẩn thận Lưu đại đảm, hắn đã thay đổi giấy nhà đất của tôi, cướp nhà tôi rồi. Sau đó anh ta không nhắn gì thêm. Khi mọi người sợ hãi, cái người Lưu đại đảm kia lên tiếng, yên tâm đi, tôi chẳng thèm ngó tới ngôi nhà bình thường của anh đâu. Nhưng mà lúc này Liễu Như Yên lại liên tục gửi mấy tấm hình ảnh. Tất cả đều là ảnh chụp màn hình của Sáu đi ông gọi với tôi. Những bức ảnh này đều là của Tiểu Anh Ngưu. Nhà cô ấy rất sang trọng và có rất nhiều đồ ăn. Mau đi lấy đi, tôi ăn khô ở đây đi, bánh bao còn phải nhỏ miệng nhỏ. Đúng là khác biệt lớn, mau đi. Dù sao vật phẩm dị năng của cô ta là chăn, người này không có gì nguy hiểm cả. Lưu đại đảm mở miệng, nhưng tôi phải lấy sổ đỏ của cô ta trước đã, sau đó sang tên, cuối cùng đóng dấu mới có hiệu lực. Lý Phú Quý lập tức trả lời, người anh em, tôi biết nhà cô ta ở đâu, chúng tôi sẽ đưa anh đi, miễn là đồ chia cho chúng tôi một ít là được. Được, đi liền đi. Tôi lạnh lùng nhìn tin nhắn họ gửi. Kiếp trước Lý Phú Quý và Liễu Như Yên hại tôi như vậy, lúc này còn muốn đến bắt nạt tôi. Đến đây đúng lúc tôi có bất ngờ lớn cho các người. Tôi lập tức dùng điện thoại sắp xếp lại ngôi nhà. Khi đám người Lý Phú Quý đến, đúng lúc thấy cửa nhà tôi mở bình thường. Họ cẩn thận bước vào phòng khách,
nhưng thấy ngôi nhà trống rỗng. Chỉ thấy chính giữa đặt 3 cái ghế kỳ lạ. Chuyện gì vậy? Sao ở đây chỉ có ghế? Lưu đại ca, ở đây hơi u ám đáng sợ nhỉ. Ly Phủ Quý cũng toát mồ hôi lạnh. Tiểu Anh Ngưu cô ta đâu? Ai gọi tôi đó? Thực ra tôi luôn dõi theo bên cạnh họ. Bởi vì tôi đã khởi động trò chơi nhân cách thứ 5, chọn chức năng tàng hình của người giám sát. Vì vậy, họ không thể tìm thấy tôi. 3 người bọn họ bị giọng nói đường đột của tôi làm cho giật mình. Tôi nhân lúc họ hoảng loạn, trực tiếp đẩy cả 3 người họ lên ghế vọng hoan. Sau đó tôi kéo cần cạt, kích hoạt cỗ máy trói chặt họ không. Lúc này tôi hiện hình lại. Ly Phủ Quý sắc mặt tái nhợt la to, Tiểu Anh Ngưu, dị năng đáng sợ này là gì vậy? Thả chúng tôi ra, đừng vội, tôi sẽ đưa anh đến nơi chơi vui vẻ mà. Tạm biệt, tôi vẫy tay với họ. Ghế của 3 người họ bắt đầu tự động xoay mòng mòng. Chỉ một tiếng là bay thẳng lên trời. Tôi xử họ trong một nốt nhạc. Họ sẽ bị mắc kẹt trong game mãi mãi, bị nhốt trong trò chơi tàu lượn siêu tốc không có hồi kết. Thay vì để họ trực tiếp bị rớt, tôi thích giày vò họ bằng những trò chơi thòng tin kia hơn. Khi những ngày tới nguy hiểm hơn, dị năng thây ma thăng cấp, học cách phục chế liên tục. Còn tôi thì bước vào một thế giới trò chơi nhàn nhã làm nông. Mỗi ngày trồng rau nuôi gà, sống một cuộc sống tự cung tự cấp dễ chịu. Đợi nguy cơ của thế giới bên ngoài được giải trừ rồi thì tôi sẽ cân nhắc trở về.